Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình nha. Các bạn ơi, hiện tại bây giờ thì mình đang ở chùa Hang núi Sam, Châu Đốc, An Giang. Đây là một ngôi chùa đẹp vào hàng bậc nhất của miền Tây Nam Bộ, và ở đây còn gắn liền với một truyền thuyết về một đôi thanh xà bạch xà. Rồi thì bây giờ mình sẽ mời các bạn cùng mình đi tham quan chùa Hang và khám phá truyền thuyết này nha. Let's go. Hôm nay tụi mình đi thì trùng ngay dịp nhà chùa đang trùng tu lại cổng chính nha quý cô chú anh chị và các bạn. Đây là cổng chính cũ của chùa Hang vào 2 năm trước. Mình đã có dịp đến đây một lần vào năm 2023. Thì chùa Hang còn có tên chữ là Phước Điền Tự hay chùa Phước Điền. Chùa tọa lạc ngay trên triền núi Sam của thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang. Chùa chỉ nằm cách miếu Bà Chúa Xứ đâu đó là khoảng 1 cây số thôi nha quý cô chú anh chị và các bạn. Và khi đến với chùa Hang thì nếu chúng ta có nhu cầu giữ xe thì cứ chạy thẳng vào bên trong sân chùa. Ở đây có cả chỗ giữ xe máy và xe hơi, và giá cả thì được niêm yết rõ ràng. Wow, ở xa xa đằng kia có cây phượng đang nở đỏ rực, xen lẫn với màu tím của hoa giấy, rồi thêm cái hoa gì vàng vàng nữa, nhìn rất là đẹp nha quý cô chú anh chị và các bạn. Đi được vài bước thì mình đã lên tới ngôi chánh điện đầu tiên ở tại chùa Hang. Bây giờ mời các bạn cùng vào bên trong chiêm bái Phật, cũng giống như là tham quan bên trong cùng mình nha. Chùa Hang hay còn có một cái tên gọi khác là Phước Điền Tự. Đây là một ngôi chùa theo Phật giáo Bắc Tông. Chùa thì được thiết kế mang một phong cách rất là cổ kính và trang nghiêm. Bây giờ thì mình sẽ mời các bạn mình cùng tiếp tục khám phá chùa Hang nha. Mình sẽ đi theo lối này rất là đẹp nha các bạn. Và bây giờ mình sẽ mời quý cô chú anh chị và các bạn mình cùng vào trong điện thờ của Đức Đạt Ma. Trước khi vào trong mình phải để dép ở ngoài nha quý cô chú anh chị và các bạn. Ở trên này là gian nhà bán những cái quà lưu niệm, cũng giống như là những bức tượng Phật. Wow, rất là nhiều nha quý cô chú anh chị và các bạn. Ở dọc theo hai bên lối lên chánh điện của chùa Hang thì người ta có sắp xếp sẵn những cái thùng rác. Quý cô chú anh chị có đến tham quan chùa Hang thì có rác thì mình cứ bỏ vào thùng nha, để giữ gìn vệ sinh cho chùa, cũng giống như là bảo vệ cảnh quan của ngôi chùa này được đẹp đẽ nha quý anh chị và các bạn. Rồi bây giờ thì mình xin mời quý cô chú anh chị và các bạn mình cùng qua đây điện thờ Phật Di Lạc. Mình sẽ tới tham quan và chiêm bái tượng Phật Di Lạc nha. Rồi mời quý cô chú anh chị qua đây. Ở xa xa đằng kia mình thấy được có một con cá chép vàng nha các bạn. Phật
Di Lặc là một vị Phật được thờ rất nhiều ở tại vùng đất An Giang này nha quý cô chú anh chị và các bạn. Phật Di Lặc là một vị Phật đến từ tương lai, Ngài đang tu ở cõi trời Đông Xuất. Trong giáo lý của đạo Bửu Sơn Kỳ Hương thì Phật Di Lặc hay Bồ Tát Di Lặc, Ngài là một vị Phật của tương lai và sẽ là vị Phật kế vị Phật Thích Ca. Vào khoảng 10 triệu năm nữa, khi mà giáo pháp của Phật Thích Ca không còn, đạo Phật đứng trước nguy cơ bị diệt vong, thì lúc này Phật Di Lặc sẽ giáng thế. Người sẽ mở hội Long Hoa, một đại hội phân định thiện ác, một cuộc sàng lọc vĩ đại giữa cái thiện và cái ác, lập lại trật tự cho nhân loại và cứu độ chúng sinh. Và địa điểm mà Đức Phật Di Lặc sẽ giáng thế mở hội Long Hoa đó chính là trên đỉnh núi Cấm, hay còn gọi là Thiên Cấm Sơn, một trong 7 ngọn núi linh thiêng của vùng Thất Sơn 7 núi An Giang. Và bây giờ mình cùng đi qua lối bên này nha quý cô chú anh chị và các bạn. Đây là một cái nơi rất là đẹp ở tại chùa Hang. Đứng ở đây phóng tầm mắt ra xa thì quý cô chú anh chị và các bạn có thể thấy được một cái cảnh ruộng đồng bao la bát ngát của tỉnh An Giang. Nhưng mà hơi tiếc là hôm nay người ta đã gặt lúa hết rồi nha quý cô chú anh chị và các bạn. Cho nên nhìn cái khung cảnh nó cũng hơi không đẹp lắm nha. Nhưng mà đứng ở đây thì cảm giác rất là thoải mái, không khí rất là trong lành. Và đặc biệt bây giờ là nắng đã lên nhưng mà đứng đây thì gió thổi rất là mát. Và ở phía bên này là 4 pho tượng của Tứ Đại Thiên Vương nha quý cô chú anh chị và các bạn. Theo quan điểm của Phật giáo thì Tứ Đại Thiên Vương cai quản 4 phương trời Đông, Tây, Nam, Bắc. Tứ Đại Thiên Vương thì còn được biết đến với những cái tên gọi khác như là Tứ Đại Kim Cương, Hộ Thế Thiên Tôn hay Tứ Đại Thiên Vương Hộ Pháp. Các vị Thiên Vương cai quản tất cả thần binh, quỷ thần và bảo vệ Phật Pháp cũng như là bảo vệ chúng sinh khỏi cái ác. 4 vị Thiên Vương cư ngụ trên đỉnh Thiền Đà La thuộc núi Tu Di, tầng trời thấp nhất của dục giới. Vị Thiên Vương đầu tiên trấn giữ ở hướng Đông, tên của Ngài là Trì Quốc Thiên Vương. Ngài đại diện cho trách nhiệm. Pháp khí của Ngài là một cây đàn tỳ bà tượng trưng cho sự điều hòa và hòa bình. Vai trò của Ngài là trị phong, bảo vệ và hộ trì quốc độ. Vị Thiên Vương thứ hai đại diện cho trí tuệ. Ngài trấn giữ ở phía Tây. Pháp khí của Ngài là một con rắn. Tên của Ngài là Quảng Mục Thiên Vương. Cái tên Quảng Mục mang ngụ ý là hai mắt Ngài mở to quan sát chúng sinh và giáo hóa lòng thiện tâm. Ngài còn có vai trò trị hỏa. Trấn giữ ở phía Nam là Tăng Trưởng Thiên Vương. Ngài đại diện cho từ bi. Pháp khí của Ngài là một thanh kiếm biểu thị cho sức mạnh bảo hộ. Vai trò của Tăng Trưởng Thiên Vương là trị thủy. Ngài bảo vệ, nuôi dưỡng sinh linh và hàng phục yêu ma. Và vị Thiên Vương cuối cùng, Ngài là biểu tượng của thần tài, giữ của, trừng trị kẻ ác và bảo vệ Phật Pháp. Ngài đại diện cho học vấn và công lý. Tên của Ngài là Đa Văn Thiên Vương. Pháp khí của Ngài là một cái lọng báu. Gương mặt Ngài từ tốn, mang phong thái vương giả. Và Ngài là vị Thiên Vương trấn giữ ở phía Bắc. Bây giờ thì mình tiếp tục đi lên chánh điện lớn của chùa Hang nha quý cô chú anh chị và các bạn. Trước khi lên thì mình để giày dép gọn gàng ở đây nha. Và ở phía bảo tháp bên này, đây là nơi yên nghỉ của Cố Ni Sư Diệu Thiện, hay ở đây người ta còn gọi sư với cái tên gọi là Sư Bà. Cố Ni Sư Diệu Thiện có tên thật là Lê Thị Thơ. Bà sinh năm 1818 và mất năm 1899. Bà được sinh ra và lớn lên trong khu chợ lớn và nổi tiếng là một người thợ may giỏi, khéo léo nên bà còn được gọi là bà Thợ. Công việc và sự nghiệp vang danh là thế, nhưng mà bà Thợ thì lại có một cuộc sống gia đình đầy éo le và bất hạnh. Chồng của bà là một người đàn ông rất là gia trưởng, hà khắc và đối xử tệ với vợ, dẫn đến việc hai vợ chồng thường xuyên cãi vã và xích mích giữa hai vợ chồng ngày càng nhiều. Do quá chán nản với cuộc sống như vậy cho nên bà đã quyết định xuống tóc đi tu, xuất gia dứt hết mọi nghiệp duyên với trần thế và buông bỏ mọi muộn phiền nơi cuộc sống thế tục. Có tài liệu ghi chép lại thì bà Thợ xuất gia vào khoảng năm 1836 theo dòng Thiền Vân Môn và thọ giới tỳ kheo ni vào khoảng năm 1839. Ni Sư Diệu Thiện được xem là vị tỳ kheo ni đầu tiên của vùng đất Nam Bộ. Trong Phật giáo thì tỳ kheo ni hay là tỳ khâu ni là từ để chỉ nữ giới xuất gia, người phụ nữ tu Phật giáo, và trong dân gian mình thì thường gọi họ là ni cô hay là ni sư. Thuở ban đầu bà xuất gia ở Tây An Tự, núi Sam và quy y với pháp danh là Diệu Thiện.
sau một thời gian tu hành ở chùa Tây An thì bà cảm thấy mình không còn phù hợp với nơi này nữa, do chùa có quá nhiều người lui tới, không mang lại cho bà sự thanh tịnh và bình yên như là mong muốn. Bà đã đi men theo triền núi Sam và đã gặp được một cái hang sâu, cây cối rậm rạp, không người qua lại, nên bà đã chọn đây làm nơi để tu hành. Bà đã dựng lên một cái thảo am nhỏ bằng tre lá, và đây cũng chính là hình dạng đầu tiên của Phước Điền Tự ngày nay. Phước Điền Tự hay chùa Phước Điền không chỉ là một ngôi chùa sở hữu cảnh vật đặc sắc hữu tình thuộc hàng bậc nhất miền Tây Nam Bộ, mà đây còn là một ngôi cổ tự đã có tuổi đời lên đến hơn 100 năm. Phước Điền Tự cùng với miếu bà Chúa Xứ, chùa Tây An, lăng ông Thoại Ngọc Hầu là những địa điểm thuộc khu di tích lịch sử văn hóa núi Sam đã được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Việt Nam công nhận là di tích cấp quốc gia. Và đây cũng chính là những địa điểm mà chúng ta không thể bỏ qua trong những chuyến du lịch tâm linh đến với núi Sam, Châu Đốc, An Giang. Quý cô chú anh chị và các bạn có biết không, thì tên gọi Phước Điền của chùa nó mang một ý nghĩa tâm linh hết sức là độc đáo. Với phước mang ý nghĩa là phước lành, điền là ruộng đất, kết hợp lại Phước Điền được hiểu là mảnh đất gieo trồng nên phước lành. Nó mang ngụ ý đây là nơi mà mọi người có thể tìm về để tu hành, hướng thiện và tích tụ công đức. Nhưng mà cái tên dân dã chùa Hang thì vẫn là cái tên quen thuộc hơn với bà con mình. Và đây cũng chính là cái tên đã gắn liền với lịch sử hình thành nên ngôi chùa từ những ngày đầu, cũng như là những giai thoại tâm linh, nhiệm màu liên quan đến chùa. Trong đó nổi tiếng nhất là giai thoại về đôi mãng xà khổng lồ sống trong hang động ngay trên chánh điện của chùa. Chùa Hang lúc ban đầu chỉ là một cái thảo am nhỏ nằm trên triền núi Sam. Tương truyền thì chùa Hang được xây dựng vào khoảng những năm từ 1840 đến năm 1850. Ban đầu thì chùa chỉ là một cái thảo am nhỏ được cố ni sư Diệu Thiện cất đơn sơ bằng tre lá, là nơi để bà tu hành. Cách am tu của sư Diệu Thiện không xa là một hang động, trong đó có một đôi mãng xà khổng lồ rất là hung dữ, cho nên bà con trong vùng không dám bén mảng lại gần hang động này. Nhưng mà đã có một điều kỳ lạ và nhiệm màu đã xảy ra, đó là từ ngày sư Diệu Thiện đến đây lập am tu hành thì đôi mãng xà này đã không còn tìm xuống núi quấy phá người dân nữa, mà ngày ngày chúng đến am để nghe bà tụng kinh niệm Phật. Cứ như vậy ngày này qua tháng nọ thì đôi mãng xà hung tợn ngày nào đã được sư Diệu Thiện cảm hóa, chúng trở nên hiền lành, ăn đồ chay, không còn hại người mà còn giúp bà con trong vùng canh chừng thú dữ. Sư Diệu Thiện đã đặt tên cho đôi mãng xà này là Thanh Xà và Bạch Xà. Và kể từ ngày 15 tháng 6 năm Kỷ Hợi 1899, khi sư Diệu Thiện viên tịch thì đôi mãng xà cũng đã biến mất một cách kỳ lạ và không còn ai bắt gặp chúng một lần nào nữa. Đây cũng chính là giai thoại được lưu truyền rộng rãi cho đến ngày nay và trở thành một phần không thể thiếu trong lịch sử của chùa Hang. Không một ai rõ thực hư về giai thoại này là như thế nào, nhưng mà để tránh nguy hiểm cho du khách thập phương khi về đây thăm viếng chùa Hang, bởi vì cái hang động này khi mà đi càng sâu vào bên trong thì hang càng nhỏ, càng khó đi, cho nên người ta đã lắp kính lại hang động. Từ cửa hang động đi vào thì chỉ còn khoảng 10 mét. Và trong hang đang thờ 3 vị Tam Thế Phật, đó là Phật Di Đà, Quan Âm Bồ Tát và Đại Thế Chí Bồ Tát. Vào năm 1885, vì quá cảm mến đức độ của sư Diệu Thiện, cho nên ông Phán Thông, tên thật là Nguyễn Ngọc Cang, đã cùng với bà con trong vùng tự nguyện quyên góp sức người và tiền của để xây dựng lại cho bà một ngôi chùa khang trang hơn, với nền được lát gạch tàu, cột gỗ căm xe, lợp ngói nóc, và cái tên Phước Điền Tự cũng ra đời từ đây. Nhưng mà trong dân gian mình thì bà con vẫn quen thuộc với tên gọi chùa Hang hơn nha quý cô chú anh chị và các bạn. Quý cô chú anh chị và các bạn có thể nhìn thấy ở đây hình ảnh Phật Thích Ca được nhà chùa đắp nổi trên tường, và tường này được nhà chùa sơn lên một cái lớp sơn màu xanh rêu, nó vừa mang một cái nét cổ kính nhưng cũng không kém phần hiện đại. Bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục đi vào bên trong chánh điện lớn của chùa Hang. Và lưu ý nha quý cô chú anh chị và các bạn, đây là nơi trang nghiêm cho nên mình sẽ không đùa giỡn, nói chuyện vừa đủ nghe, và đặc biệt trang phục nên gọn gàng và lịch sự. Rồi, mời quý cô chú anh chị và các bạn cùng đi theo mình nhé.
Bây giờ thì mình sẽ vào bên trong để vào hang Tinh Tấn, là một trong những cái điểm độc đáo nhất của chùa hang và chỉ có tại chùa hang Châu Đốc, An Giang thôi nha quý cô chú anh chị và các bạn. Rồi quý cô chú anh chị và các bạn cùng đi theo mình nha. Và quý cô chú anh chị có thể nhìn thấy ở đây là 3 bức hình, là 3 vị đại hòa thượng có công rất lớn đối với ngôi chùa này. Đầu tiên đó là Ni sư Diệu Thiện, sư bà, sư ông hòa thượng Thích Huệ Thiện, và cuối cùng là sư bác hòa thượng Thích Thiện Chơn. Và bây giờ mời quý cô chú anh chị và các bạn cùng vào trong hang Thanh Xà Bạch Xà với mình nha. Ở đây thì quý cô chú anh chị và các bạn có thể thấy hình ảnh đôi mãng xà rất lớn. Và mình sẽ đi đến cuối hang. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau khám phá cái nơi đặc sắc nhất của chùa hang, và đặc biệt chỉ có ở đây mới có thôi nha các bạn. Rồi mời quý cô chú anh chị và các bạn cùng mình đi vào trong này nha. Vừa vào trong là những cái đèn cảm ứng sẽ tự động mở nha quý cô chú anh chị và các bạn. Đây là một pho tượng mẹ Quan Âm với một bình nước cam lồ. Khi mà chúng ta bước vào trong cửa hang thì ngoại trừ các cái đèn cảm ứng sẽ tự động sáng, thì dòng nước từ bình cam lồ của mẹ Quan Âm cũng sẽ tự động chảy ra. Và theo như tín ngưỡng của người dân mình thì sau khi chúng ta khấn nguyện với mẹ Quan Âm xong thì vẫn thường thỉnh cái dòng nước này để rửa mặt và để uống, để cầu sức khỏe cũng giống như là may mắn. Mình di chuyển trong hang này thì không khí rất là mát mẻ nha các bạn. Rồi tiếng kinh kệ làm cho tâm hồn mình cảm thấy rất là an nhiên và thoải mái. Những cái bậc thang ở đây thì được làm rất là nhám cho nên đi không sợ trơn trượt. Và đặc biệt mình đi trong này không sợ ngợp cũng không sợ nóng nha quý cô chú anh chị và các bạn. Tại vì ở đây người ta có làm những cái lỗ thoát hơi nè, để lấy ánh sáng và không khí. Do những cái đèn điện này là đèn cảm ứng cho nên một hồi thì nó sẽ tắt. Rồi mình tiếp tục đi lên trên nha. Đi đến đây thì mình sẽ có hai lối nha quý cô chú anh chị và các bạn. Một lối tiếp tục đi lên, và phía lối bên này thì mình sẽ đi qua chỗ Đạt Ma Tổ Sư, cũng giống như là Tây Phương Bửu Điện. Mình sẽ đi lên trên trước nha. Rồi đường đi trong hang thì cũng vẫn có những cái thùng rác nha quý cô chú anh chị và các bạn. Khi mà mình đi tham quan chiêm bái Phật có rác thì mình cứ bỏ vào thùng nha. Rồi mình sẽ đi vào cái lối hang nhỏ bên này. Trong này là một cái gian thờ các vị Phật. Ở bên này là gian thờ của 3 vị Tam Thế Phật, cũng giống như là chư vị Bồ Tát.
Bây giờ thì mình sẽ trở lại lối hang bên này, mình sẽ đi qua chỗ Đạt Ma Khai Thị và Tây Phương Bửu Điện. Cái đèn cảm ứng nó vừa tắt nha các bạn, nhưng mà khi chúng ta đi ngang thì đèn nó sẽ tự động sáng trở lại. Cái lối thang ở đây lên hơi dốc. Không khí trong này bây giờ rất mát mẻ và tiếng kinh kệ, mình cảm thấy trong lòng rất là thoải mái, thanh thản và không có gì sợ hết nha, cho dù điện có tắt. Ở đây lại có một cái gian thờ. Ở đây là gian thờ của Địa Tạng Vương Bồ Tát. Tiếp tục đi vào bên trong nha quý cô chú anh chị và các bạn. Ở đây là ông hổ. Wow. Ở đây thì mình thấy có hình ảnh của một đôi thanh xà bạch xà, rồi một vị Phật, thì không biết đây có phải là Phật Thích Ca hay không, rồi một con mãng xà. Mãng xà này có tới 7 cái đầu nha quý cô chú anh chị và các bạn. Thì mình không biết đây là hình tượng Phật gì, biểu trưng ý nghĩa ra sao. Thì quý cô chú anh chị và các bạn có biết được thì có thể comment chia sẻ giúp mình với nha. Rồi mình sẽ tiếp tục đi lên trên. Đây, ở đây cũng có một cái lối để lấy ánh sáng cũng như không khí. Wow, nghe được tiếng dơi. Một con dơi nè quý cô chú anh chị và các bạn. Mình đi tối quá quý cô chú anh chị và các bạn có thấy rõ không? Đây. Đó, nó bay. Rồi, mình tiếp tục lên trên. Cái lối đi này hơi nhỏ. Phía bên này là Thiên Thủ Thiên Nhẫn Bồ Tát. Rồi, mình qua lối này. Lối nhỏ nhưng mà vẫn qua được nha quý cô chú anh chị và các bạn. Rồi, dưới đây. Ở dưới đây mình nghe được có tiếng nước chảy nữa nè. Ở đây có một cái hồ nước. Đây. Một cái khu vực cũng rất là độc đáo và thú vị tại chùa Hang. Mình sẽ giới thiệu cho quý cô chú anh chị biết nha. Bà con cô bác của mình thường hay đến đây để xin nước cam lồ của mẹ Quan Âm dùng để uống, cầu cho bình an, mạnh khỏe cũng giống như là sức khỏe dồi dào và bạn nhiều may mắn các bạn. Mình sẽ sử dụng những cái trà ở đây quý cô chú anh chị và các bạn. Lưu ý nha, ở đây người ta có nhiều cái bạn nước uống không dùng để rửa tay mặt. Bây giờ mình
lòng nha các bạn. Và đối diện với Phật Quan Âm thì sẽ là điện thờ của Đức Đạt Ma. Như vậy đi đến đây là mình đã ra khỏi hang động ở trong chùa hang rồi nha các bạn. Ở đây thì mình tiếp tục có hai lối, một lối đi xuống Thích Ca Bửu Điện và một lối để mình đi lên vào Bửu Điện, là hai cái điện thờ có thể nói là lớn nhất ở tại chùa hang này. Thì bây giờ mình sẽ vào bên trong Thích Ca Bửu Điện trước nha. Như vậy là mình vừa dẫn quý cô chú anh chị và các bạn đi tham quan chùa hang, cũng giống như là khám phá truyền thuyết về đôi thánh xà mặt xà tại chùa hang vùng núi Sam, Châu Đốc. Clip ngày hôm nay đến đây như vậy là cũng kết thúc nha quý cô chú anh chị và các bạn. Quý cô chú anh chị và các bạn xem hết clip này nếu thấy thích thì có thể like cũng như chia sẻ video để ủng hộ mình nha. Ngoài ra thì bạn nào lần đầu tiên xem kênh của mình, các bạn có thể ấn vào cái nút đăng ký cũng giống như là cái chuông bên cạnh để các bạn sẽ nhận được thông báo khi tụi mình ra những clip tiếp theo. Rồi hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn trong những clip tiếp theo và những chuyến hành trình mới. Tạm biệt, bye bye.